Những chiếc bình nước của mình đã cắt làm đôi. Đục một số lỗ phía gần miệng bình. Nhớ bấm like, chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Với miệng chậu để gieo hạt xong mình đậy lên trên. Khi thu hoạch rau sẽ rất sạch sẽ. Luồn dây vải qua những lỗ mình đã đục ở gần miệng bình sao cho một đầu chạm đáy bình, còn một đầu dây chài đều phía trên gần mặt chậu. Những dây này có nhiệm vụ thấm hút nước từ bình lên phía trên làm cho giá thể luôn ẩm.
trình cây lớn lên, mình không phải tưới nước lần nào, do những dây vải đã thấm nước dưới bình lên. Đơn giản quá phải không mọi người? Rất nhanh để có rau sạch cho gia đình, cùng làm với mình nhé. Hoạch xong, giờ mình xới lại đất cũ cho xốp và gieo hạt cho lứa mới. Cảm ơn mọi người đã xem kênh, nhớ bấm like, chia sẻ và đăng ký kênh, ủng hộ mình nhé.